Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 20, sau khi Trần Bình An liều mạng dùng hết toàn bộ những gì mình có, cậu rốt cuộc cũng thành công thu phục phi kiếm so nhất. Tiếp theo, khi Trần Bình An tỉnh lại, cậu được Ngụy Bách dẫn đến Thần Thú Sơn. Tại đây, Ngụy Bách giới thiệu tất cả các thế lực tiên gia trên các ngọn núi dọc đường, mục đích là để nói cho những kẻ ngoại lai biết rằng Trần Bình An và núi Lạc Phách đều do mình bảo hộ, bất kỳ ai dám nhằm vào họ đều là đang đối đầu với vị bác nhạc chính thần của Đại Ly là ông. Sau đó, vào mùng 3 Tết, Ngụy Bách ghé thăm núi Lạc Phách đúng lúc Trần Bình An đang luyện kiếm. Vì vậy, ông kể một số câu chuyện về kiếm tu, nói rằng muốn trở thành kiếm tu thì trước tiên phải vượt qua ngưỡng cửa đầu tiên của luyện khí sĩ. Sau khi trở thành kiếm tu, còn phải có rất nhiều tài lực cùng thiên tài địa bảo để nuôi dưỡng bản mệnh phi kiếm của mình, mà cách tốt nhất để dựng kiếm là dựa vào dựng kiếm hồ và chảm long dài. Vì vậy, muốn trở thành một kiếm tu thì tài lực và tư chất đều không thể thiếu. Sau đó, Ngụy Bách kể thêm về đạo Huyền Sơn, nơi là ranh giới giữa Hạo Nhiên Thiên Hạ và Man Hoang Thiên Hạ, là cửa ải hiểm yếu đầu tiên cũng là cuối cùng. Sau khi vượt qua đạo Huyền Sơn, sẽ đến thánh địa trong lòng mọi kiếm tu, đó là Trường Thành Kiếm Khí. Trường Thành Kiếm Khí hội tụ những kiếm tiên nổi danh nhất thiên hạ, đồng thời cũng là nơi nguy hiểm nhất. Bởi vì tài nguyên và môi trường của Man Hoang Thiên Hạ quá thiếu thốn nên yêu tộc luôn muốn xâm lấn Hạo Nhiên Thiên Hạ, mà Trường Thành Kiếm Khí chính là tuyến phòng thủ đầu tiên ngăn chặn yêu tộc. Những kiếm tu từng xuất hiện trên bầu trời Ấn Ly Châu trước đây, họ cũng đã đi qua đạo Huyền Sơn để đến Trường Thành Kiếm Khí, hỗ trợ chống lại sự xâm lấn của yêu tộc. Cuộc chiến giữa Trường Thành Kiếm Khí và yêu tộc vô cùng khốc liệt, có thể thấy trách nhiệm của nơi này lớn đến mức nào. Không chỉ vậy, Ngụy Bách còn kể về một trận đại chiến kinh thiên, từng có hơn 10 đại yêu đến giới Trường Thành, Thành Kiếm Khí, muốn dùng việc đình chiến để đổi lấy một vùng đất gần đạo Huyền Sơn, có diện tích tương đương Đông Bảo Bình Châu. Yêu sách vô lý như vậy thì ngay cả trẻ con cũng hiểu, nhân tộc đương nhiên từ chối đề nghị của yêu tộc Man Hoang. Vì thế, giữa yêu tộc và Trường Thành Kiếm Khí đã bùng nổ trận chiến nổi danh thiên hạ, đó chính là Thập Tam Chi Tranh. Trong trận chiến đó, mỗi bên cử ra 13 cường giả tiến hành đối quyết theo thể thức 7 trắng 6 thua. Nếu yêu tộc thắng thì có thể không cần tốn một bình một tốt nào mà chiếm được Trường Thành Kiếm Khí. Còn nếu Trường Thành thắng thì có thể giành được toàn bộ khí vận kiếm đạo của Man Hoang Thiên Hạ. Để tránh phá vỡ ranh giới của hai thế giới, hai bên còn ước định 3 cường giả mạnh nhất mỗi bên không được ra tay. Có thể nói, Hạo Nhiên Thiên Hạ cực kỳ coi trọng việc này. Vị lão tổ trung thổ, được xưng là nửa giang sơn của Âm Dương gia, đã phải trả giá rất lớn mới suy tính được thứ tự xuất chiến của yêu tộc. Thế nhưng, trong trận đại chiến đỉnh phong tàn khốc này, phía Trường Thành Kiếm Khí ngoài trận đầu tiên ra, họ đã liên tiếp thắng 6 trận. Nhưng ngay khi tưởng chừng nắm chắc thắng lợi, thì từ trận thứ 8 trở đi, họ đều phải nhận thất bại liên tiếp tận đến hết trận thứ 11. Đến trận thứ 12, lúc này Hạo Nhiên Thiên Hạ đã gần như tuyệt vọng. Nguyên nhân tuyệt vọng không phải vì kiếm tu cuối cùng của kiếm khí Trường Thành không đủ mạnh, ngược lại, hắn mạnh đến mức khiến người ta cảm thấy vô địch. Nhưng phía Man Hoang Thiên Hạ lại cử ra một đại yêu, người này được công nhận đứng top 3 trong vạn năm của yêu tộc, đó là một kiếm tu cảnh giới thứ 13 đỉnh phong. Chỉ là trước đó, hắn đang bế quan nên không nằm trong 3 vị đứng đầu. Để che giấu thiên cơ, yêu tộc cũng phải trả giá không nhỏ. Nhưng ngay khi tất cả mọi người đều cho rằng Trường Thành Kiếm Khí sẽ thua trận quyết chiến, thì vị kiếm tu cuối cùng của Trường Thành lại bằng sức một người lấy mạng đại yêu cảnh giới 13 đỉnh phong đó. Không ai biết hắn đến từ đâu, cũng không ai biết hắn sẽ đi đâu. Chỉ biết rằng tại Trường Thành Kiếm Khí, hắn là kẻ đã lấy mạng nhiều đại yêu nhất, và người mạnh nhất ngày ấy, tên của hắn là A Lương. Sau khi nghe xong câu chuyện này, Trần Bình An thiếu niên kinh cường ấy đột nhiên rơi nước mắt, bởi vì cậu nhớ đến người đàn ông trung niên đội nón lá, nhớ đến cảnh người đó tự giới thiệu, ta tên là A Lương, lương trong thiện lương, ta là một kiếm khách. Câu chuyện về A Lương trong Thập Tam Chi Tranh đã khiến Trần Bình An hạ quyết tâm trở thành kiếm tu. Sau khi Ngụy Bách kể xong câu chuyện và rời khỏi núi Lạc Phách, anh trai của Lý Bảo Bình là Lý Hy Thánh lại tìm đến Trần Bình An. Vừa gặp, Lý Hy Thánh đã nói với Trần Bình An rằng mình sắp rời khỏi tiểu trấn. Lần này đến là để xin lỗi, bởi vì việc Chu Lập ám sát Trần Bình An trước đây thực chất là do em trai mình là Lý Bảo Trân sai khiến. Lý Hy Thánh thay mặt em trai đến bồi tội, đồng thời hắn lấy ra một tấm đào phù làm lễ xin lỗi, mong Trần Bình An tha cho Lý Bảo Trân một mạng. Phải biết rằng tấm đào phù này là một cơ duyên cực lớn, nhưng dù Trần Bình An đồng ý thì vẫn không nhận tấm đào phù này, bởi vì cậu biết nó tuyệt đối không đơn giản. Trước sự từ chối của Trần Bình An, bất đắc dĩ, Lý Hy Thánh đành tặng cho Trần Bình An một cây bút, một quyển phù lục nhập môn và rất nhiều lá phù. Đồng thời, hắn còn vẽ đầy phù văn lên mộng tự lâu của Trần Bình An, khiến nơi này từ đó hoàn thành sự lột xác. Sau khi Lý Hy Thánh rời khỏi núi Lạc Phách, tiếp theo Trần Bình An sẽ thu được thanh phi kiếm thứ 25. Đồng thời, thời ông nội của quốc sư Đại Ly là Thôi Sảm cũng sẽ đến núi Lạc Phách, mở ra vận quyền cho Trần Bình An, từ đó giúp cậu trở thành tam cảnh vương mạnh nhất trong lịch sử. Và để biết thêm chi tiết trong các tập tiếp theo, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé.
À, mình có nghe ngóng được thông tin, chỉ vài ngày nữa Kiếm Lai sẽ chiếu full những tập còn lại. Tin đồn này có đúng không nhỉ? Hãy xác thực giúp mình và để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!